Rồi thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho tất cả anh chị em mấy cách khắc phục khi mà máy mình nó hay bị đứt chỉ nha. Thì mình sẽ chia làm hai phần. Phần thứ nhất đó là bị đứt hai chỉ hai cọng chỉ kim, và cái phần thứ hai là bị đứt thường hay bị đứt hai cọng chỉ móc. Thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn anh chị em cái nguyên nhân và cái cách khắc phục khi mà máy mình bị đứt hai cọng chỉ kim trước nha. Hello, xin chào tất cả anh chị em đã quay trở lại với kênh ngành may mặc của mình nha. Thì mình chỉ là một thợ sửa máy may cùi bắp thôi mọi người. Thì cái video này ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh chị em những cái nguyên nhân và cái cách khắc phục khi mà máy jack sổ của mình nó bị đứt chỉ nha. Thì mình sẽ hướng dẫn những cái nguyên nhân như là đứt chỉ kim nè, hoặc là đứt chỉ móc nè, đứt chỉ kim trong nè, hay là đứt chỉ kim ngoài nè. Thì nếu anh chị em muốn biết những cái cách và cái nguyên nhân để khắc phục những cái hiện tượng bị đứt chỉ thì anh chị em nhớ xem hết video này nha. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vào video để hướng dẫn cho tất cả anh chị em. Rồi thì đầu tiên là khi mà máy anh chị em hay bị đứt chỉ kim nè, thì cái anh chị em cần kiểm tra đầu tiên đó chính là mình kiểm tra sợi chỉ. Mình kiểm tra hai cọng chỉ kim này nè mọi người ha. Thì mọi người sẽ tháo cái cọng chỉ này ra và mình sẽ cầm mình kéo, mình kiểm tra cái cọng chỉ này đầu tiên. Thì đây là cái điều đầu tiên mà anh chị em cần làm, đó là khi mình bị đứt chỉ thì mình phải cầm cọng chỉ, mình kéo ngay cái chỗ cái kim nè, mình tháo cái cọng chỉ ra ngay cái kim ra và mình kéo, và mình tìm thử xem coi cọng chỉ mình nó có bị vướng hay là bị kẹt ở chỗ nào, hay là bị mắc chỉ ở từ những cái lỗ xỏ chỉ như thế này, nó có bị kẹt hay là lỗ xỏ chỉ mình nó những cái đường dẫn chỉ này nó đã bị mòn, nó dẫn tới cái cọng chỉ mình nó dễ bị tưa ra và bị đứt đi. Và anh chị em cũng kiểm tra luôn những cái lỗ dẫn chỉ này xem nó có bị mòn hay không, và mình kiểm tra coi chỉ mình tại sao, coi nó có bị vướng hay là bị kẹt ở trên những cái ống chỉ, hai cái ống chỉ kim này. Và anh chị em kiểm tra luôn mấy cái lỗ này ha, hai cái lỗ này luôn đó, anh kiểm tra dài xuống tới chân kim đó. Thì khi mà anh chị em cầm mà anh chị em kéo cọng chỉ nó không bị đứt nha, và nó đều, nó không có bị nặng quá, và nó cũng không có đứt chỉ thì là ok. Mình cầm mình kéo, nếu mà nặng quá thì mình nên xả hai cái đồng tiền siết chỉ lại. Còn nếu mà cầm mà anh chị em kéo mà cảm thấy nó bị đứt chỉ đó, bị đứt chỉ là không được nha. Nếu mà đứt chỉ có nghĩa là cọng chỉ của mình nó đã bị vướng, hoặc là bị kẹt, hoặc là bị mắc, hoặc là những cái đường lỗ dẫn chỉ này nó đã bị mòn. Thì bây giờ mình sẽ tháo ra cho anh chị em xem cái đường dẫn chỉ này của mình nó đã bị mòn, thì nó sẽ dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ. Đó, thì khi mà chỉ nó thoát qua liên tục thì nó nóng cọng chỉ, thì nó làm cho những cái lỗ dẫn chỉ như thế này nó sẽ bị mòn. Đây nè anh chị em ha, thì đây là cái rãnh đường mòn nè anh chị em ha. Thì khi mà chỉ mình nó chui qua đó, nó cứ chui vào cái rãnh đường mòn này, nó chạy qua thì nó dễ làm cho chỉ mình nó tưa chỉ đi, và nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng dễ bị đứt chỉ nha anh chị em ha. Đó, chạy lâu ngày nó sẽ tạo một cái đường mòn do chỉ nó tạo ra ha. Và cái này của mình nó sẽ xước đi, nó sẽ bén đi, và nó sẽ cứa cái cọng chỉ của mình, nó làm cho cọng chỉ mình nó tưa ra mà nó dễ bị đứt. Thì đó là cái trường hợp đầu tiên dẫn tới nhiều dễ máy mình nó bị đứt chỉ. Thì anh chị em nếu mà cái này của mình nó bị mòn quá thì mình nên thay cái mới ha. Và những cái đường dẫn chỉ này luôn anh chị em phải kiểm tra hết tất cả các cái đường dẫn chỉ ha. Coi anh chị em cứ cầm cọng chỉ này, anh chị em kéo qua chỗ nào nó bị nặng và nó dễ bị đứt chỉ thì mình phải cần khắc phục lại ở ngay chỗ đó nha. Rồi thì khi chỉ của mình đã ok rồi, nó không có bị vướng hoặc là bị mắc ở chỗ nào, thì tiếp theo là mình phải cần khi mà mình vẫn còn bị đứt chỉ thì mình nên thay hai cây kim mới. Thì khi mà kim mình nó bị cong á, hoặc là cái mũi kim của mình á nó bị tà, hoặc là nó bị tà mũi, thì mình cần nên thay hai cây kim mới này để đảm bảo là hai cây kim mình nó phải thẳng 100% và nó không có bị cong. Kim cong cũng dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ nha anh chị em ha. Và cái mũi kim này nó tà mũi thì nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ, thì mình cần nên thay hai cây kim mới vào.
Rồi thì khi mà anh chị em đã kéo chỉ nè, nó nhẹ nè, nó không có bị vướng mắt nè. Và cái thứ hai là anh chị em đã thay kim nè, thay kim 2 cây kim mới nè. Và cái thứ ba là anh chị em đã chắc chắn là mình đã xỏ chỉ đúng. Và cái tiếp theo là mình sẽ hướng dẫn anh chị em kiểm tra móc để xem coi cái móc của mình nó có bị xước hay bị tà hay không. Nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em kiểm tra móc để coi móc mình nó bị tà, cái móc dưới nè nó bị tà móc thì nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ. Thì bây giờ mình sẽ tháo cái móc này ra để hướng dẫn cho anh chị em cách kiểm tra móc của mình, móc mình nó có bị tà hay không. Nó dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ cũng là nguyên nhân do cái móc mình nó bị tà nha. Thì bây giờ mình đã tháo cái móc ra nè mọi người. Thì cái móc dưới này á, khi mà cái mỏ móc mình nó bị tà hoặc là bị xước thì nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ kim nha. Thì khi mà 2 cọng chỉ kim này nè, cái móc mình nó móc vào như thế này nè, nó móc vào như thế này. Thì khi mà nó thả móc ra đó, thì khi mà cái mũi này nè, cái mũi móc mà nó bị xước thì nó sẽ làm cho cái cọng chỉ của mình nó bị vướng và bị cắt và bị đứt cái cọng chỉ. Thường á, một là anh chị em phải cần kiểm tra hết coi cái móc mình nó có bị xước hay bị vướng ở chỗ nào hay không. Mình cần lấy tay nè, mình vuốt mình kiểm tra chỗ nào mà bị xước, và anh chị em kiểm tra cái đầu và cái mỏ móc này luôn. Thì nếu cái mỏ móc mình nó bị xước hoặc là trong cái thân móc mình nó bị xước thì khi mà nó móc vào cái cọng chỉ kim như thế này nè mọi người, đó, nó móc vào cọng chỉ kim thì nó sẽ cứa làm cho cái cọng chỉ kim mình nó bị đứt. Thì chị em phải cần kiểm tra hết từ cái thân móc ở trong đây và đi ra tới cái mũi móc, cái mũi móc. Thì nếu chỗ nào mà nó bị xước thì anh chị em dùng với nhám nè, anh chị em đánh lại, đánh từ trong ra ngoài. Anh chị em kiểm tra nếu cái mỏ móc mình nó bị xước và nó bị tà thì mình cũng đánh lại luôn. Mình đánh từ trong ra ngoài theo hướng này, từ trong ra ngoài. Chỗ nào anh chị em rờ tay nè, anh chị em cảm thấy nó bị xước hoặc là mỏ móc mình nó bị tà thì mình sẽ dùng cái giấy nhám mịn nhuyễn á, mình đánh lại. Đó, mình đánh từ trong ra ngoài, đánh lại cho móc mình nó phẳng. Thì khi mà móc mình nó móc vào hai cọng chỉ kim như thế này thì nó sẽ không có làm cho cọng chỉ mình nó bị đứt. Rồi thì khi mà anh chị em đã kiểm tra chỉ nè, ok nè, và kim anh chị em cũng đã thay mới nè, và coi như là móc mình cũng đã kiểm tra xong rồi, thì mình sẽ hướng dẫn anh chị em cái nguyên nhân tiếp theo dẫn tới hiện tượng bị đứt chỉ. Đó là do kim mình nó đâm vào sát với cái mặt nguyệt quá, hoặc là nó đâm vào sát với cái chân vịt quá, thì nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ nha. Thì khi mà kim mà đâm xuống á, thì anh chị em phải cần kiểm tra, quay kim xuống nè, coi cái cây kim mình nó có bị cạ vào cái mặt nguyệt hay không. Nếu mà nó bị cạ vào mặt nguyệt thì nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ nha anh chị em ha. Cạ vào mặt nguyệt là như thế này, có nghĩa là cái kim mà nó đâm xuống thì nó rất là sát với cái lỗ của cái rãnh này nè. Ở đây nè mọi người, thì anh chị em sẽ thấy được cái cây kim trong nè, cái cây kim trong của mình nó hơi bị cạ, hơi sát vào cái mặt nguyệt quá. Kim trong mình nè, nó đi sát vào cái mặt nguyệt quá. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em cách để chỉnh cho cái mặt nguyệt mình nó không có bị cạ vào cây kim như thế này. Thì ở đây sẽ có 2 con ốc nè anh chị em ha. Mình mở 2 con ốc này ra. Đấy, mình mở 2 con ốc này ra thì mình sẽ điều chỉnh được nguyên cái cùm mặt nguyệt đi ra đi vào. Mình sẽ gõ nè, nó đi ra đi vào nè, anh chị em thấy nó nhúc nhích không? Đó. Thì mình sẽ chỉnh, mình canh cho hai cái lỗ kim này nè, hai cái lỗ kim, hai cái kim này nó xuống và nó không có, hai cái mặt nguyệt mình nó không có bị cạ. Anh chị em thấy mình đẩy ra đẩy vào được nè. Đây mình sẽ zoom gần lại nha. Đây. Đó. Thì bây giờ là mình sẽ đẩy nè. Đó, mình đẩy nó ra vào được nè. Đó, anh chị em thấy nguyên cái mặt nguyệt này nó đi ra đi vào. Thì mình chỉnh cho cái mặt nguyệt mình nó không có bị cạ vào cây kim là được. Khi mình quay kim xuống nè, đó, thì kim mình nó không có cạ vào mặt nguyệt. Đó, anh chị em thấy mình chỉnh được cái mặt nguyệt không? Đó, thì anh chị em cứ canh nó nằm ở giữa cái lỗ hai cây kim nó xuống giữa lỗ mặt nguyệt, thì mình sẽ siết 2 con ốc này lại. Đó, siết 2 con ốc này lại là xong. Rồi
Thì cái chân vịt mình cũng vậy, thì khi mà anh chị em gắn cái chân vịt vào á thì tuyệt đối không để cho cái kim mình nó cạ vào cái chân vịt. Đó. Thì khi mà mình quay kim xuống nè thì cái kim mình nó không được cạ vào chân vịt. Nếu mà kim mình nó cạ vào chân vịt thì nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng là dễ bị đứt chỉ nha. Đó, thì mình đã hướng dẫn anh chị em chỉnh cái chân vịt này rồi, thì mình sẽ không hướng dẫn lại nha, mình sẽ nói cái nguyên nhân thôi. Cái nguyên nhân mà dẫn đến đứt chỉ thì cũng có thể là do cái chân vịt mình nó bị cạ vào cái kim, hoặc là mặt nguyệt mình đã bị cạ vào kim. Thì mình đã vừa hướng dẫn cho anh chị em rồi. Rồi thì tiếp theo mình sẽ hướng dẫn anh chị em khắc phục khi mà máy mình nó bị tình trạng này nè mọi người ha. Thì mình tin chắc rằng có nhiều anh chị em sẽ gặp được cái tình trạng này, là cái chỉ kim trong mình nó bị đứt, và trước khi bị đứt á, thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng này, có nghĩa là nó bị lẹo chỉ như thế này, nó dẫn tới, và khi mình đạp một tí xíu nữa thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em khắc phục những cái hiện tượng như là dễ bị đứt chỉ kim trong nè, hay là bị vuột ngay, bị đứt chỉ ngay cái lỗ xỏ chỉ nè, hoặc là nó bị gặp cái tình trạng như thế này, bị lẹo chỉ như thế này nè. Thì cái trường hợp mà cái nguyên nhân dẫn tới cái hiện tượng này đó mọi người, thì đó chính là cái cây kim của mình, cây kim trong của mình nè. Nhiều anh chị em gắn lên nó không có hết, không có lên tận cùng, có nghĩa là, thì bây giờ mình sẽ tháo ra để hướng dẫn anh chị em nè. Thì khi mà anh chị em mà mai lâu ngày á, cái máy mình nó đầy bụi, nó rất là nhiều cái bụi vải nó bám vào, và khi mà anh chị em thay kim á, ví dụ như là khi mà anh chị em thay kim á, thì ngay cái cây kim mình nó rất là nhiều bụi. Thì mỗi lần mà anh chị em thay kim á, thì ngay cái chỗ mấy cái chân kim nè, thì bụi nó sẽ đóng vào rất là nhiều. Thì ở đây nè, mình gạt cái bụi ra cho anh chị em xem. Thì cái bụi vải á, nó sẽ đóng vào ngay cái lỗ chân kim rất là nhiều. Thì mỗi khi mà anh chị em thay kim á, thì anh chị em sẽ đẩy cái bụi này nó chui vào trong cái lỗ gắn kim của mình. Cứ mỗi lần anh chị em mà gắn kim thay kim á, thì khi mà anh chị em đẩy kim lên á, thì bụi vải của mình nè, những cái bụi vải nó sẽ chui vào cái lỗ này, nó sẽ chui vào cái lỗ mà anh chị em xỏ kim á, thì nó sẽ làm cho cái lỗ mình nó đầy, nó bị ngạt bụi. Thì khi mà anh chị em mà đẩy cái kim lên á, cứ mỗi lần mình thay kim á, mình đẩy kim lên như thế này, thì mình sẽ đẩy lên một phần bụi của bụi vải ở ngay cái dưới chân cái lỗ xỏ kim nè. Đó, thì cứ mỗi lần như vậy, anh chị em cứ thay kim nhiều lần thì anh chị em lại đẩy một ít bụi lên vào trong cái lỗ này. Thì đâm ra khi mà mình gắn cái kim á, thì cái kim mình nó sẽ mắc cái bụi đó, và nó sẽ không có đẩy lên. Anh chị em đẩy lên cái kim nó không có lên tận cùng được. Thì như vậy có nghĩa là cái kim mình nó sẽ không được đẩy sát lên trên. Thì cái trường hợp này mình gặp khá là nhiều luôn. Thì nó sẽ bị lẹo chỉ và nó dễ bị đứt chỉ kim trong là như vậy. Thì để khắc phục được cái tình trạng như vậy á, thì mình phải cần, thứ nhất là mình sẽ dùng cái kim hư. Mình sẽ dùng cái kim hư và mình bẻ cái đầu nó đi. Mình bẻ cái đầu nó đi như thế này nè. Đó, mình bẻ cái đầu nó đi. Thì lúc này là mình sẽ nại hết, mình sẽ xỏ ngược vào và mình sẽ nại hết những cái bụi bẩn ha, những cái bụi bẩn đóng bám ở trong cái lỗ mà mình xỏ kim lên đó. Đó, mình dùng như thế này, mình nại ra. Anh chị em nại hết những cái bụi bẩn dơ. Thì đó, thì khi mà anh chị em nại ra nè, thì nó sẽ có những cái bụi bẩn nó đóng rất là cục, nó đóng cục lại đó, nó đóng cục lại ở trong cái lỗ này nè. Anh chị em phải cần nại ra hết, nại sạch sẽ, hoặc nếu anh chị em có máy xịt á, mình sẽ xịt, hoặc anh chị em sẽ mở hết cái con ốc này ra nè. Anh chị em mở hết cái con ốc kim ra, anh chị em lấy cái con ốc kim ra bỏ ra ngoài. Thì bây giờ mình đã tháo cái con ốc ra nè. Thì bây giờ anh chị em lấy cái cây kim mà anh chị em bẻ cái đầu nó đi, thì anh chị em sẽ nại hết những cái bụi bẩn mà dơ bám, và những cái bụi vải mà nó đóng ở lâu năm ở trong cái lỗ xỏ kim này, nó sẽ làm cho cây kim mình nó không có đẩy lên hết tận cùng được. Đẩy lên nó bị vướng lại những cái vải đó, nó sẽ làm cho cây kim mình nó dài xuống và nó không sát lên kim. Thì gắn kim nó sai vị trí thì nó sẽ bị lẹo chỉ và nó dễ bị đứt chỉ cây kim ngoài, kim trong nha mọi người.
Thì cái cây kim trong này nó rất là dễ bị đứt chỉ là do cái độ bung chỉ của thằng này nè, có nghĩa là nó sâu hơn cây kim ngoài thì nó sẽ bung chỉ nhiều hơn, nó sẽ làm cho chỉ mình cái thòng lọng mình nó to ra rất là to luôn, thì như vậy nó dễ bị ẹo chỉ. Thì bây giờ mình sẽ cho anh chị em xem cái thòng lọng chỉ kim trong nè, khi mà nó bị thòng lọng nó bị to quá thì nó dễ bị đứt chỉ và dễ bị bỏ mũi luôn nha anh chị em ha. Thì bây giờ nè mình sẽ quay kim xuống nè, và khi móc mình nó lao qua nè, thì bây giờ nè anh chị em thấy không, cái thòng lọng của mình nó bung ra rất là to luôn đó. Thì cái thòng lọng mình mà nó to như thế này, cái thòng lọng chỉ nè nó to như thế này, thì khi mà quá to thì nó sẽ bị ẹo chỉ qua một bên, thì cái thòng lọng chỉ mình nó sẽ bị ẹo. Cây kim trong cái thòng lọng do cái kim mà nó bị ẹo qua sang một bên như thế này, thì như vậy là sẽ móc hụt vào cọng chỉ và nó sẽ dẫn ra cái hiện tượng là bị đứt chỉ và bị bỏ mũi luôn nha. Đó thì cái nguyên nhân dẫn tới cái hiện tượng dễ bị đứt chỉ ở cây kim trong đó chính là do chỉ của mình nè. Cây kim mình nè, một là gắn lên không hết, cây kim trong nó gắn lên nó bị dướng lại ở cái bụi bẩn ở nhau trong cái lỗ này, và cái thứ hai đó là do cái cây kim trong mình cái thòng lọng chỉ của mình nó quá to. Thì mình để mình hãm được cái thòng lọng chỉ lại không quá to thì mình phải cho cái cọng chỉ này vào cái đồng tiền phụ để cho nó hãm chỉ lại, không cho chỉ nó xuống quá nhiều, xuống dưới quá nhiều, nó làm cho cái thòng lọng mình quá to. Và cái thứ ba là anh chị em có thể chỉnh được cái thòng lọng chỉ đó cho nó nhỏ lại bằng cách là mình chỉnh ở ngay đây ha, mình chỉnh cho ngay cái cò chỉ nè, để cho cái thòng lọng mình để cho thì cái cò này khi mà kim mình nó lên đó, thì cái cò này sẽ giật lên và nó làm cho cái chỉ mình nó căng lên và nó tạo cái thòng lọng nó nhỏ lại, thì như vậy chỉ của mình nó sẽ không có bị lẹo. Những cái trường hợp mà chỉ nó bị ẹo nè, bị lẹo nè ở cây kim trong thì anh chị em chỉnh như vậy và anh chị em cũng đừng chỉnh cho chỉ cây kim trong nó quá lỏng. Chỉ kim trong quá lỏng thì nó cũng dễ dẫn tới là cái thòng lọng mình nó rất là to và nó sẽ dễ bị ẹo chỉ và đứt chỉ. Thì bây giờ mình đã chỉnh cho cái thòng lọng mình nó nhỏ lại rồi nè mọi người ha, nó vừa phải như thế này. Để mình zoom vào cho anh chị em xem cái thòng lọng của cây kim trong. Thì khi mình may này thì cái thòng lọng mình nó vừa phải thôi, nó đừng có to quá to thì nó sẽ dễ dẫn tới cái hiện tượng là bỏ mũi và đứt chỉ đó. Cái thòng lọng mình vừa phải thôi, nó vừa phải để cho cái móc mình lao vào thôi đó. Thì cái trường hợp tiếp theo là cái trường hợp mà bị cái mũi móc mình nó đá trúng cây kim, nó lao qua và nó đá trúng cây kim, thì nó dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ kim. Thì mình đã có làm một cái video để hướng dẫn anh chị em chỉnh cái móc này rồi, thì anh chị em nên xem lại. Mình để ở cái video ở bên góc phải màn hình để cho anh chị em có thể xem lại cái video để mình biết mình cách chỉnh cái móc này lại để cho nó không có bị đá vào cái kim, nó dẫn tới dễ bị đứt chỉ nha. Rồi thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho anh em cái cách chỉnh máy khi mà máy mình nó bị đứt chỉ, đứt hai cọng chỉ móc, một trong hai cọng chỉ móc này nha. Thì những cái nguyên nhân dẫn tới cái hiện tượng đứt chỉ kim thì mình đã nói ra hết rồi. Thì tiếp theo là mình sẽ nói cho anh em tất cả các nguyên nhân và cái cách khắc phục khi mà máy anh chị em bị đứt chỉ móc, hai cọng chỉ móc, một trong hai cọng chỉ móc này. Thì khi mà anh chị em bị đứt chỉ hai cọng chỉ móc này hai cọng chỉ móc này, mà khi mà anh chị em mà chạy chỉ tơ chỉ tơ thì nó rất là dễ bị đứt chỉ. Dù khi mà máy mình nó bị xước nhẹ một cái đường nào đó, hoặc là chỉ của mình nó bị xước nhẹ, thì nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ rất là khó chịu. Khi mà mình may chỉ tơ này nó rất là khó chịu nha, chỉ tơ này nó rất là dễ bị tưa chỉ ra và nó dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ. Thì đầu tiên để khi mà mình muốn xác định được cái máy mình nó bị đứt chỉ do nguyên nhân ở đâu thì anh chị em phải cần mình kiểm tra cái đường chỉ, tất cả các đường dẫn chỉ. Thì mình sẽ cầm hai cọng chỉ tơ nè, ví dụ như bây giờ là cái cọng chỉ móc dưới của mình nó hay bị đứt, thì bây giờ mình sẽ cầm mình kéo và mình kiểm tra. Ví dụ mình kéo mà cảm thấy nó đang kéo mà nó bị cứng lại, thì anh chị em phải cần dừng lại và mình kiểm tra. Mình lấy tay mình đẩy nè, coi chỗ nào nó bị kẹt và mình kiểm tra từng phần đó. Chỗ nào nó bị kẹt, bị vướng thì mình phải kiểm tra. Đang kéo như thế này mà cảm thấy nó nặng lại, nó cứng lại, thì bây giờ mình sẽ kiểm tra nè. Mình dùng tay mình đẩy nè,
coi chỗ nào nó bị nặng chỉ. Đó, anh chị em kiểm tra hết từ dưới lên trên những bộ phận này. Đó, anh chị em kéo và cái lỗ này luôn, anh chị em kiểm tra coi chỉ mình nó có nhẹ hay không, và nó bị vướng bị kẹt ở chỗ nào mình phải kiểm tra và mình khắc phục ở trên cái ống chỉ luôn, và trên cái cây đó, cái lỗ ở đó luôn mình kiểm tra hết. Thì mình kéo mình kiểm tra hết những cái lỗ móc nè ha, và những cái lỗ dẫn chỉ này nè, những cái lỗ dẫn chỉ này nó có bị mòn hay không. Nó có bị mòn, nó làm cho chỉ mình nó xước và nó bị tưa cái cọng chỉ tơ này ra. Đây nó bị làm như chỉ mình nó sẽ bị tưa ra nhỏ, thì nó dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ. Thì anh chị em cứ cầm, anh chị em kéo chỉ và anh chị em kiểm tra coi chỉ mình nó bị tưa chỗ nào hay không, và nó có bị mắc, bị vướng hay là bị kẹt ở chỗ nào hay không ha. Những cái lỗ dẫn chỉ này nè anh chị em phải kiểm tra hết. Thì chỉ trên, móc trên cũng như là móc dưới mình kiểm tra 2 cọng luôn. Kiểm tra cọng này xong rồi kiểm tra cọng này, coi cọng nào nó bị đứt chỉ thì mình kiểm tra cái cọng đó. Rồi thì khi mà mình đã kiểm tra xong, có nghĩa là những cái đường dẫn chỉ này mà nó đã nhẹ nhàng và nó không có bị mắc hay là bị kẹt hay bị vướng ở chỗ nào, thì tiếp theo cái nguyên nhân để dễ dẫn tới cái bị đứt chỉ móc dưới. Đầu tiên mình sẽ hướng dẫn cái nguyên nhân dễ dẫn đến cái hiện tượng bị đứt chỉ móc dưới nha anh chị em ha. Thì cái nguyên nhân dễ dẫn tới cái hiện tượng đứt chỉ móc dưới đó là do cái móc trên của mình nè, cái mỏ móc của mình nó bị mòn hoặc là nó bị xước ở ngay cái mỏ móc này. Thì khi mà móc lao tới đó mọi người, đây nè, đấy nè, khi này nè, móc mình nó sẽ đâm vào giữa cọng chỉ như thế này, và nó sẽ làm cho cái cọng chỉ mình nó tách ra làm đôi, và nó sẽ làm cho cọng chỉ mình nó dễ bị đứt đó. Thì cái mỏ móc này anh chị em phải xác định là nếu mà nó có bị xước hay là bị tưa, anh chị kiểm tra từ bên trong luôn đó. Thì khi mà móc đâm lên thì cái cọng chỉ của cái thằng móc dưới này nó sẽ ôm vào cái lưng của thằng móc trên. Thì mình phải cần lấy tay mình kiểm tra cái mũi móc nè vào trong nè, ở đây nó có bị xước hay bị mòn vậy không. Nó dẫn tới cái hiện tượng, nếu mà cái mỏ móc này mà nó bị xước bị mòn thì nó sẽ dễ dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ của cái thằng móc dưới, chỉ của thằng móc dưới nè. Thì khi móc đâm lên nè thì nó dễ làm cho cái cọng chỉ mình nó tưa ra đó. Thì anh chị em cũng cần phải xác định là nếu mà cái móc mình nó quá mọt, nó quá xước thì mình sẽ lấy giấy nhám mình đánh lại cho cái mũi móc này nó phẳng lại, và kiểm tra lấy tay mình rờ cái chỗ nào mà nó bị xước cái móc thì mình sẽ đánh lại, dùng giấy nhám mình đánh lại. Và khi mà anh chị em chỉnh máy thì cái móc này, cái móc trên này nè, lúc nào nó cũng phải ôm sát vào cái lưng của cái thằng móc dưới. Nếu mà nó hở quá thì nó sẽ dễ đâm vào cái cọng chỉ. Khi mà móc lao lên nó đâm vào cái cọng chỉ, nó tách cái cọng chỉ ra làm đôi đó. Thì khi mà cái móc mình nó hở quá thì nó sẽ dễ đâm vào giữa cái cọng chỉ như thế này, và nó tách cái cọng chỉ của cái thằng móc dưới ra làm đôi, chỉ tơ mình nó ra làm đôi như này, thì nó rất là dễ bị đứt chỉ nha anh chị em ha. Và cái cọng chỉ móc dưới này nè, mà nếu mà anh chị em mà chỉnh cho nó lỏng quá, ví dụ như anh chị em xả cho cái thằng móc dưới này nó rất là lỏng, thì nếu mà cái cọng chỉ móc dưới này nè mà nó quá lỏng thì nó cũng dễ dẫn tới bị đứt chỉ móc nha. Mình cần chỉnh cho cái cọng chỉ móc dưới này nè nó vừa phải thôi, anh chị em đừng có xả nó quá lỏng như vậy, nó cũng dễ dẫn tới cái hiện tượng bị quá lỏng thì nó sẽ dễ bị rối chỉ và nó bị đứt chỉ. Tại vì nếu quá lỏng thì cái cọng chỉ mình nó quá lỏng thì nó sẽ bung ra rất là nhiều, nó bung rất là to và nó dễ bị èo chỉ. Nếu mà nó quá lỏng thì cái cọng chỉ mình nó tạo cái thòng lọng của cái móc nó rất là to, và khi kim đâm xuống và nó dễ bị èo chỉ và nó làm cho máy mình bị đứt chỉ đó. Thì anh chị em phải cần siết cho cái cọng chỉ của hàng móc dưới này vừa phải thôi, không nặng quá cũng không nhẹ quá. Nếu mà nhẹ quá cũng dễ dẫn tới đứt chỉ nha anh chị em ha. Đó, khi mà bị đứt chỉ móc trên thì chỉ có cái dễ xảy ra cái trường hợp là do hai cây kim này nè, là do hai cây kim này nó đã bị tà cái mũi kim, hoặc là kim mình nó đâm xuống thì nó đâm vào giữa cái cọng chỉ kim
nó làm cho cái cọng chỉ kim mình tách ra làm đôi, giống như cái móc đó, đó nè, nó tách cái chỉ kim mình ra làm đôi như thế này nè anh chị em ha. Đây đó, thì khi mà cái cọng chỉ móc trên này nè nó dễ bị đứt thì anh chị em phải cần kiểm tra lại hai cái kim này của mình. Tại vì hai cái kim này nó đâm xuống thì nó đâm vào trong của cái thằng đâm vào trong của cái cọng chỉ của cái thằng móc, đâm vào trong của cái thằng chỉ. Thì khi kim đâm xuống nè thì cái kim, hai cái kim nó sẽ đâm vào trong cái cọng chỉ của cái thằng móc trên. Thì như vậy nếu mà nó đâm vào trúng giữa cái cọng chỉ của cái thằng móc trên thì nó sẽ dễ dẫn tới cái hiện tượng tưa chỉ và đứt chỉ anh chị em ha. Rồi đó, thì chỉ có vậy thôi. Thì vừa rồi mình đã vừa hướng dẫn tất cả những cái nguyên nhân dẫn tới cái hiện tượng bị đứt chỉ kim hoặc là bị đứt chỉ móc, và mình cũng đã hướng dẫn anh chị em cách khắc phục rồi. Anh chị em có những câu hỏi hoặc những thắc mắc thì hãy comment ở phía dưới video. Thì anh chị em nhớ like video và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Thì bây giờ mình xin kết thúc video ở đây. Chúc tất cả anh chị em thành công. Bye bye, hẹn gặp lại mọi người.